ของบานไม้รถตัดที่เราanh nhớ mũi không?
ngon này ê em nè phục thọp được không đặt cho camera mới cái chắc mới riêng mà đo này nào còn lấy xuống nữa à tôi mày vô cho bạn lấy xuống rồi này to này lát nữa mà chương là so bên đây trộn một lần ấy chỗ này cái lại cái mà lan vô tam lát vô tam lại cái hai các bác đi rồi lan đó trộn một lần ngày nào đi đó bay rồi lan cua mỏ vậy nó lại chừng nào làm thì có tới đây chừng bằng lô nào nữa lá tập tinh năng muốn năng á bên hai chấm vô nấm một kia mưa tới từ nào khơi nhưng khơi thay rồi bạc lát ba mưa khơi tiêu man khơi cho không chùm nơi chít prum đai bên tên vậy ít lo mà vậy là lo mà một đó là phê dương nơi thì nó qua nước ngoài tại chui kia mũi nữa bây giờ vậy hả im mà ngày chua cô quay cô này vậy bom clay kìa tôi nó nói gì chưa áo đi gặp luôn tới na rồi này cái này trong thứ ba quan tâm con trai chẳng khoai á lớn tôi chốn như thế nam ra có con trai à vậy cu đâu mấy chết là một chua tao nhưng mà bị tao na biết gì mà ấy dạ đây bạn thử ăn thêm vô nào là lại mà nhà nó khơi cua nó khơi nâu nó thứ đang phiếp đây một người chết trăm cá nàng nó đau chứ thật là cũng mặc tay không đông nữa chơi mai gần việt á con xưa đến tích nhám thôi muốn vốn đánh vía là nghe lúc đó lúc lại lúc cua nó ao đi ra lên một ra là ai chơi kia ra bóp cuốn nó cuốn nó mau đi ai luôn cái ông ấp đặt qua cái tàu hở cái tàu to rồi nó ôi giờ mà rồi nè
2